Xin chào các bạn, Emmy đây. Đây là một video clip mà vừa làm vừa run. Run thứ nhất là bởi vì mỗi lần mà làm một clip không phải về chủ đề skincare ấy, thì hồi hộp. Những lần trước có rất là nhiều lần Emmy cũng làm đủ búa xua các thể loại khác nhau, nhưng mà cuối cùng thấy sau một tuần cũng chỉ có khoảng 10.000 view. Cũng có những clip hên xui thì sau khoảng tầm 1 tháng quay trở lại thì có 100.000 view. Chắc là có thể là do các bạn đào mộ hoặc là tìm theo keywords. Nhưng mà nói chung là nếu các bạn ủng hộ Emmy làm thêm những video clip khác ngoài skincare về chủ đề như là giảm cân này, hoặc là những chủ đề về lifestyle này, những chủ đề về dinh dưỡng thì nhớ là hãy like và share tích cực. Zone thứ hai là đây một trong những video clip hiếm hoi mà Emmy làm không hề có kịch bản gì hết. Nói chung là nói chay đó, có gì nói đấy, nói từ đây và nói từ đây mà ra. Thì hy vọng là vẫn là một video clip trôi chảy và có nhiều kiến thức hay ho dành cho mọi người. Chúng mình cùng bắt đầu nhé! Những mẹo giảm cân này hoàn toàn có thể ứng dụng cho tất cả mọi người, đặc biệt là những bà mẹ mà vừa mang thai và cho con bú. Nhưng mà Emmy có một lưu ý, đó là mục tiêu của chúng ta đó là giảm cân nhưng vẫn an toàn, khỏe đẹp, chứ không bị yếu đi một cách rõ rệt hoặc là da sạm xỉn. Emmy thấy là có một số các bạn chia sẻ sau khoảng 1 tháng thì giảm được 10 kg, nhưng mà đối với lại Emmy thì đấy không phải là một cách giảm cân thật tích cực. Theo như các nhà dinh dưỡng cảnh báo thì chúng ta tốt nhất chỉ nên giảm cân tối đa là 1 kg một tuần mà thôi. Đây là những mẹo mà bản thân Emmy cũng đã áp dụng và thấy có hiệu quả. Nên một điều đảm bảo với các bạn là nếu mà các bạn làm theo thì cũng sẽ thấy có những tác dụng rất là tích cực. Tuy nhiên đối với cả mỗi người, mỗi cơ địa thì sẽ cần có sự điều chỉnh khác nhau, hoặc là kết quả cũng sẽ khác nhau. Những mẹo này Emmy sẽ sắp xếp theo thứ tự từ dễ nhất cho đến khó nhất. Các bạn có tin là chỉ thông qua việc uống nước lọc đúng cách thôi chúng ta cũng đã có thể giảm cân một cách hiệu quả không? Thực sự là như vậy. Thường chúng ta được biết là một ngày thì nên uống là khoảng 2 lít nước. Thực ra chính xác ấy, thì tùy từng người, nhưng đối với cả người trưởng thành ấy, thì một ngày nên uống từ 1,5 cho đến 2 lít nước. Còn đối với cả người già thì cần 1 lít nước mỗi ngày. Việc uống nước đầy đủ sẽ giúp là duy trì một lượng nước ở trong tế bào cao, giúp cho tất cả các cơ quan ở trong cơ thể hoạt động một cách hiệu quả. Ngoài ra thì còn một tác dụng tuyệt vời, đó là hạn chế ăn vặt. Bởi vì đôi khi thì chúng ta hay nhầm lẫn giữa cảm giác đói và cảm giác khát. Thường chúng ta uống nước không đủ và thấy là buồn mồm buồn miệng và chúng ta nghĩ là chúng ta sẽ phải ăn một cái gì đó. Nhưng nếu mà chúng ta uống nước đầy đủ ấy, thì sẽ hạn chế cơn thèm, là sẽ phải ăn những đồ ăn vặt, và nhờ vậy thì sẽ giảm thiểu lượng calo hấp thu vào trong cơ thể. Ngoài ra thì uống như thế nào sẽ giúp giảm cân? Theo bác sĩ Hiromi Shinya thì một ngày chúng ta nên chia ra làm 3 lần uống nước. Mỗi lần là 500 ml, tưởng tượng là tương đương với cả một chai nước suối như thế này. Chúng ta sẽ uống ngay khi ngủ dậy, 1 tiếng trước khi ăn trưa và 1 tiếng trước khi ăn tối. Lý do là bởi vì trong khoảng tầm 30 phút trước và sau khi ăn thì lượng tiêu hao calo sẽ tăng lên 30% so với bình thường. Tuy nhiên không phải là nửa lít nước mà cứ như thế này mà uống ừng ực đâu. Uống như vậy thì không có lợi cho sức khỏe. Cách uống tốt ấy là chúng ta nên uống một cách từ từ, nhâm nhi, thậm chí có thể coi là nhai nước. Để làm gì? Để lượng enzyme mà có sẵn ở trong nước miếng sẽ hòa trộn với cả nước trước khi mà đi xuống dạ dày, và tính kiềm ở trong nước miếng sẽ giúp là trung hòa axit ở trong dạ dày. Như vậy thì sẽ tốt hơn cho tiêu hóa. Ví dụ như thế này này. Tức là nói chung là các bạn nên nhai nước, mà không đến mức độ như là xúc miệng, nhưng mà nói chung là nên nhai nước một chút xíu trước khi nuốt. Và chúng ta sẽ cố gắng là mỗi lần thì sẽ uống cho đủ 500 ml nước như thế này rồi mới dừng lại nha. Ngon quá, uống nước lọc ngon quá. Cũng khá là ngon các bạn ạ. Mẹo thứ hai đó là thay đổi thứ tự của các món ăn ở trong bữa ăn. Đối với cả người Việt Nam và rất là nhiều các dân tộc khác thì thường là chúng ta sẽ ăn món khai vị đầu tiên, xong rồi sau đó là đến những món chính, và cuối cùng đó là món tráng miệng, tức là trái cây, đúng không? Còn bây giờ thì chúng ta sẽ phải đảo ngược lại, là chúng ta sẽ ăn trái cây đầu tiên 30 phút trước khi ăn cơm. Trái cây giàu enzyme thì sẽ rất là tốt cho tiêu hóa, thậm chí là nếu mà ăn trước đó thì sẽ giúp là kích thích hệ tiêu hóa hoạt động hiệu quả hơn. Ngoài ra lượng đường huyết tăng lên một chút xíu thì sẽ hạn chế được tình trạng là ăn quá nhiều ở trong bữa chính. Khi vào món chính thì chúng ta sẽ ưu tiên ăn những món mà không phải nấu bằng nhiệt trước, bởi vì những món này thì giàu enzyme nhất nên là rất là tốt cho sức khỏe. Ngoài ra khi mà mới bắt đầu ấy, chúng ta thường là rất là đói. Nếu mà ăn nhiều những món này thì sẽ hạn chế là sau đó ăn nhiều những món ví dụ như là tinh bột hoặc là dầu mỡ. Mọi người thì cứ hay nói là ăn salad thì chán ấy, chả có vị gì, nhưng mà Emmy thấy là không đến nỗi như vậy đâu. Bởi vì là nếu mà chúng ta chọn nhiều những loại nguyên liệu khác nhau để mà chế biến món salad này thì
Emmy rất là thích cho bắp vào trong này. Rồi thích cho bơ nữa, bởi vì là bơ ăn rất là bùi, rất là ngon. Rồi các bạn có thể sử dụng một số các loại nước sốt hoặc là dầu giấm mua sẵn như thế này cũng được, dưới vào và ăn thấy cũng có vị, cũng rất là ngon miệng. Hoặc là nếu mà không thích những salad truyền thống như thế này thì các bạn có thể thử một món salad mà Emmy mê kinh khủng, ngon tuyệt vời luôn. Đó là salad bưởi với tôm. Tiếp sau salad thì chúng ta ăn đến những loại rau củ quả hấp hoặc là luộc. Chất xơ là cực kỳ tốt cho sức khỏe, chút nữa Emmy sẽ nói là lý do tại sao. Và các bạn có thể chọn những loại rau củ quả mà có nhiều màu sắc khác nhau, bởi vì là với mỗi một màu sắc ấy, thì lại có những hàm lượng dinh dưỡng khác nhau. Và đối với cả sản phẩm mà luộc ấy, thì hay là hấp ấy, thì không nên luộc ở nhiệt độ quá cao và quá lâu thì sẽ bị mất chất và mất enzyme ở trong thực phẩm. Tốt nhất ấy, thì Emmy thấy rằng là luộc khoảng tầm 2 đến 3 phút, 4 phút thôi. Tất nhiên là đối với cả bắp Mỹ thì không thể nào mà 2 đến 3 phút được. Bắp vàng như thế này sẽ phải luộc lâu hơn hoặc là hấp lâu hơn. Nhưng mà nói chung ý là hạn chế, nếu mà ăn rôn rốt là ăn giòn giòn ấy, được bao nhiêu thì tốt bấy nhiêu. Sau khi mà ăn rau hấp xong thì chúng ta mới ăn đến canh, và cuối cùng mới là cơm và thịt cá. Thường các bạn biết không, sau khi mà ăn canh xong rồi là chúng ta đã thấy rất là lưng bụng, và lượng cơm thịt cá hấp thụ vào trong người thì vô cùng ít. Có 2 điểm mà Emmy muốn lưu ý cho các bạn, đó là nếu mà đối với các chuyện tinh bột ấy, thì các bạn không nên là không ăn tinh bột, tức là no carb, bởi vì tinh bột thực sự là cần thiết cho các hoạt động trí não. Chỉ chẳng qua là chúng ta loại bỏ những loại mà tinh bột không tốt mà gây mập hoặc là không tốt cho sức khỏe, ví dụ như là đồ nếp này, hoặc là những loại đường tinh luyện. Lưu ý thứ hai là khi lựa chọn thịt cá thì nên chọn thịt trắng và chọn những loại thịt từ các con vật mà có thân nhiệt thấp hơn con người. Như vậy thì sẽ tương thích hơn và tốt hơn cho sức khỏe về mặt lâu dài. Và còn lưu ý cuối cùng nữa là chúng ta phải thực sự là lắng nghe và để ý đến những phản ứng của cơ thể. Và đối với cả Emmy thì không nên là ăn full 100%. Thường bao giờ mà đến được khoảng lưng 70 và 80% thì chúng ta nên dừng lại. Mẹo thứ 3 đó là phải nhai thật kỹ. Theo bác sĩ Hiromi Shinya thì mỗi một miếng mà chúng ta ăn thì nên ăn vừa phải thôi, và nhai khoảng tầm 50 lần thì là rất là tốt, bởi vì sẽ giúp là cho enzyme ở trong nước bọt là hòa quyện hoàn toàn với cả đồ ăn, thì tốt cho tiêu hóa. Và ngoài ra là nếu mà nhai kỹ như vậy ấy, thì sẽ giảm cái lượng mà chúng ta ăn trong mỗi bữa ăn đi. Khi mà Emmy thử thực hành thì Emmy không bao giờ mà đạt được đến con số là 40 hoặc là 50 lần nhai cả. Thường thì chỉ khoảng tầm là 20 lần nhai trong một miếng ăn thôi, mà thấy như thế cũng được. Các bạn thử tưởng tượng xem là nếu mà chúng ta ăn một miếng rau như thế này mà nhai khoảng 20 lần ấy là thấy rất là mỏi miệng rồi, và lượng ăn giảm đi một cách đáng kể. Các bạn này, bạn ấy cứng quá nên là nhai 30 lần luôn mà vẫn cảm thấy là có thể nhai được tiếp. Nhưng mà đối với cơm ấy, nếu mà mọi người, xin lỗi vừa nói vừa ăn, nhưng mà đối với cơm ấy, nếu mà mọi người mà nhai khoảng tầm 20 lần thôi là mọi người đã thấy gần như là chảy nước ở trong miệng rồi. Sẽ có nhiều bạn bảo là ôi ăn như thế thì có gì mà còn ngon miệng nữa, ăn thì phải ăn no, ăn nhanh đầy bụng. Nhưng mà lâu lâu á mà mình cho phép mình thoải mái như thế thì được. Còn hàng ngày ấy, mà chúng ta lúc nào cũng ăn nhanh mà giống như kiểu nuốt nhanh như thế thì thực sự là không hề tốt cho sức khỏe một chút xíu nào cả. Mẹo thứ tư đó là hãy lựa chọn những thực phẩm mà low calorie, không phải là low carb nha, mà là low calorie, tức là có một hàm lượng calo thấp ở trong một đơn vị thực phẩm. Hiện đây thì Emmy muốn đính chính là có một khái niệm gọi là zero calorie food. Nếu mà các bạn tìm ở trên Google thấy rất là nhiều, nhưng thực tế thì không hề có một loại thực phẩm nào mà gọi là zero calorie food, là thực phẩm mà không calo cả. Khái niệm của zero calorie food đó, tức là khi mà bạn tiêu thụ một đơn vị thực phẩm đó thì sẽ tạo ra một lượng calo, nhưng cơ thể lại tốn một lượng calo tương tự, thậm chí còn nhiều hơn để có thể tiêu hóa được lượng thức ăn đó. Và thực tế là nó không có thực, bởi vì thực tế loại thức ăn mà tiêu tốn nhiều nhất năng lượng của cơ thể để có thể tiêu hóa được ấy là protein, thì cũng chỉ đến mức là 20-30% so với cả lượng calo mà chúng ta nạp vào thôi. Còn ví dụ như là cần tây được biết đến là một loại superfood, tức là siêu thực phẩm và zero calorie ấy, thì thực tế là nếu mà các bạn ăn một nhúm cần tây vào thì sẽ tạo ra là 6 calorie, và cơ thể chỉ tốn khoảng nửa calorie để có thể tiêu hóa được cái nhúm cần tây đấy thôi. Nên là vẫn tạo ra một lượng khá calo nếu mà chúng ta ăn một cách thả vạch. Tuy nhiên Emmy vẫn khuyến khích mọi người tìm và tiêu thụ nhiều những thực phẩm mà có lượng calo thấp, bởi vì đây là những thực phẩm vô cùng tốt cho sức khỏe.
Thường những loại thực phẩm mà có lượng calo thấp sẽ là những thực phẩm mà có nhiều chất xơ và có hàm lượng nước ở trong thực phẩm đó rất cao. Nên ăn nhiều chất xơ, bởi vì là những thực phẩm mà có nhiều chất xơ ấy thì sẽ mất nhiều thời gian để tiêu hóa và khiến cho chúng ta có cảm giác no lâu. Ngoài ra chất xơ còn có một tác dụng đó là ngăn ngừa bệnh ung thư đại tràng. Bởi vì thực tế thì chất xơ không thể hấp thụ được vào trong cơ thể, nên là nếu mà ăn nhiều chất xơ ấy, thì chúng ta sẽ phải bài tiết nhiều và lượng phân mà chúng ta đi mỗi ngày ấy, thì cũng sẽ nhiều lên. Điều đấy vô cùng tốt, bởi vì nếu mà lượng phân mà đi ít ấy, thì sẽ dẫn đến một tình trạng là đôi khi phân đóng khối rồi nhưng mà không được tống ra khỏi cơ thể ấy. Và những độc tố mà ở trong phân ấy sẽ ngấm ngược lại và tạo ra những polyp và gây ra ung thư đại tràng về mặt lâu dài. Một số loại thực phẩm có lượng calo thấp rất tốt cho việc giảm cân: táo, súp lơ xanh, măng tây, dưa hấu, dưa chuột, cam, cần tây, chanh, cà chua, cải xoăn, bưởi, hành tây, cà rốt, súp lơ trắng. Trong số những loại thực phẩm trên thì Emmy sẽ kể ra một số những loại mà Emmy cực kỳ yêu thích. Đầu tiên phải kể đến măng tây. Ngon cực kỳ, và không chỉ ngon đâu mà còn bổ, bởi vì là em này ngoài giàu chất xơ ra thì còn rất là giàu vitamin K, folate, tức là một dạng hòa tan trong nước của vitamin B9, vitamin B1 và đồng. Các bạn không nghe sai đâu, đồng. Mà các bạn nhớ nhá, bởi vì là cơ thể chúng ta không thể tự tổng hợp được đồng, nên là phải thông qua đường ăn uống và thông qua là thực phẩm chức năng. Đối với cả măng tây, hai cách mà Emmy hay thường chế biến, thứ nhất đó là nướng, ăn với cả thịt bò, ngon vô đối. Cách thứ hai nữa thì là có thể xào không cũng được, xào tỏi hoặc là xào với thịt. Tiếp theo cà rốt. Ăn cà rốt thì chúng ta sẽ có rất là nhiều cách, đúng không nào? Uống này, nước ép hoặc là sinh tố, nhưng mà em khuyên mọi người là nên uống sinh tố thay vì nước ép, bởi vì nước ép thì đã loại bỏ hết chất xơ ở trong cà rốt rồi. Thứ hai nữa là chúng ta có thể ăn thông qua thức ăn như là nấu này, xào này hoặc là hấp này. Cà rốt thì rất là giàu vitamin, trong đó đặc biệt là vitamin A. Em thích sản phẩm này vô cùng, bởi vì là nào là giúp sáng mắt này, rồi giúp là da sạch sẽ, ngừa mụn nữa. Nhưng mà mọi người không nên lạm dụng đâu, bởi vì là có một thời gian mà em ăn quá nhiều đu đủ và cà rốt ấy, sau một thời gian là thấy da vàng khè, đi khám bác sĩ không biết là có vấn đề gì về gan hay không, và bác sĩ chỉ phán rằng là bị thừa vitamin A, và trong vòng 3 tháng sắp tới là giảm tối đa lượng vitamin A hấp thụ lại để cân bằng ở trong cơ thể. Nên là nói chung là cái gì tốt quá thì cũng không được. Thực phẩm tiếp theo mà em cũng rất là hay ăn đó là những loại rau quả mà có hàm lượng nước cao, ví dụ như là dưa leo hay còn gọi là dưa chuột và dưa hấu. Đối với cả dưa leo thì em thấy là thực ra là ngoài chuyện là có chất xơ ra thì chỉ là nhiều nước thôi, nhưng mà dưa hấu thì khác nha. Ngoài chuyện là nhiều chất xơ này, nhiều nước này, thì bạn này có một hàm lượng nhiều vitamin và các chất chống oxy hóa. Nhưng mà rõ ràng là đừng nghĩ đến chuyện là chúng ta sẽ ăn 1 đến 3 trái dưa hấu mỗi ngày, vì như vậy thì cũng không tốt cho sức khỏe một chút xíu nào cả. Nếu cả 4 cách trên các bạn áp dụng mà vẫn không cảm thấy là có hiệu quả thì sẽ phải dùng đến mẹo cuối cùng, đó là ăn kiêng. Và ở đây thì Emmy muốn chia sẻ 2 mẹo ăn kiêng mà Emmy cũng đã từng áp dụng có hiệu quả, nhưng mà mỗi mẹo thì lại có ưu và nhược điểm khác nhau. Phương pháp đầu tiên đó là DASH 14 ngày đầu tiên tuân thủ nghiêm ngặt, không tinh bột, không đường, nhiều dầu mỡ chất béo, nhiều thịt, nhiều rau. Sau đó thì có thể điều chỉnh lại, ví dụ như là 6 ngày ăn DASH rồi 1 ngày xả, hoặc là 3 ngày xả 1 ngày, 2 ngày xả 1 ngày. 3 ưu điểm lớn nhất của phương pháp này, đầu tiên đó là giảm nhiều vòng 2, và vòng 1 và vòng 3 thì cũng có giảm nhưng mà không đáng kể, bởi vì là chúng ta vẫn hấp thụ vào một lượng rất là lớn thịt, rồi chất béo, dầu mỡ. Ưu điểm thứ hai đó là phù hợp với cả những bạn nào mà cho con bú, bởi vì là vẫn ăn nhiều thịt và rau. Ưu điểm thứ ba là thực ra chỉ là một sự điều chỉnh giữa các thực phẩm thôi, và khá là dễ nếu mà đi ăn ở bên ngoài và ăn với tập thể. Tuy nhiên phương pháp này có 2 nhược điểm mà Emmy không thể chấp nhận được, nên là cuối cùng thì cũng đã không theo. Cái thứ nhất đó là phương pháp này thì không ăn tinh bột, và giống như là Emmy có nói lúc nãy thì không nên loại bỏ tinh bột hoàn toàn ở trong thực đơn của chúng ta, bởi vì là chúng ta vẫn cần rất nhiều lượng tinh bột cho những hoạt động trí não. Và nhược điểm thứ hai nữa đó là theo phương pháp này thì không đẹp da, vì các bạn ăn rất là nhiều thịt và đặc biệt là chất béo và dầu mỡ. Sau một thời gian thì Emmy đảm bảo là da sẽ sạm và đổ nhiều dầu vào lỗ chân lông to. Phương pháp tiếp theo đó là Intermittent Fasting, viết tắt là IF. Phương pháp này thì trong một ngày tối thiểu 14 đến 16 giờ liên tục không ăn gì cả. Ví dụ nhá, nếu bữa tối hôm trước ăn lúc 7 giờ tối thì ngày hôm sau cho đến 9 giờ sáng chúng ta mới bắt đầu ăn. Ưu điểm lớn nhất của phương pháp này là Emmy cảm thấy là dễ áp dụng và chắc chắn sẽ giảm cân được, không cần phải cảm thấy là quá đau khổ, bởi vì là thực tế chúng ta vẫn có thể ăn 3 bữa mỗi ngày, chỉ chẳng qua là cái bữa hôm trước và cái bữa đầu tiên của sáng hôm sau là mình cách
tách nhau ra thôi. Và thường ấy thì vì phương pháp này Emmy thường chỉ ăn khoảng 2 bữa rưỡi thôi, tức là sẽ có 2 bữa chính và một cái bữa nhỏ đi kèm. Ví dụ nhá, nếu mà đối với cả những ngày tập gym á, thì tầm 9-10 giờ sáng Emmy sẽ ăn một đĩa salad, một bữa phụ, một đĩa salad to với cả nửa hoặc là một quả trứng, như vậy là đã cảm thấy rất là no rồi và vẫn có thể ăn được lúc buổi trưa, lúc 12 giờ trưa. Còn nếu mà ngày nào mà không tập gym á, thì Emmy có thể kết hợp luôn bữa sáng với cả bữa trưa là tầm 11 rưỡi hoặc là 12 giờ thì sẽ ăn, và đến chiều khoảng tầm 2 giờ chiều thì ăn nhẹ nhẹ một chút xíu trước khi ăn buổi tối. Tuy nhiên đối với phương pháp này thì có thể là sẽ có 2 nhược điểm lớn. Nhược điểm đầu tiên là Emmy thấy là giảm toàn thân, tức là vòng 2 giảm, mọi thứ giảm luôn, nhưng mà vòng 1, vòng 3 cũng giảm luôn. Đấy là một điều chắc chắn, nên là ai mà không ngại chuyện là vòng 1, vòng 3 giảm thì mình có thể áp dụng phương pháp này. Hoặc là khi áp dụng phương pháp này thì chúng ta sẽ tập thêm một số các bài tập squat cho vòng 3 và một số những bài tập push up hoặc là một số những mẹo mà Emmy đã chia sẻ trong clip push up để đảm bảo là vòng 1 của chúng ta không bị quá ảnh hưởng. Và nhược điểm thứ hai là đối với cả những bạn nào mà nhịn quá 16 tiếng, thậm chí có những bạn kinh khủng lắm, nhịn luôn 1 ngày, 2 ngày luôn. Emmy thì không khuyến khích thế đâu. Nhưng mà thường thì nếu mà chúng ta nhịn ăn càng dài á, thì sẽ có một tác dụng phụ không được hay ho cho lắm, đó là sẽ bị hôi miệng. Nói chung ấy, kết lại của các clip này là tất cả những mẹo vừa rồi chắc chắn là sẽ đều có tác dụng, nhưng Emmy vẫn khuyến khích mọi người ấy là nên năng tập thể dục, bởi vì tập thể dục không chỉ là giúp cho chúng ta săn chắc, giảm cân ấy, mà nhão nhét, một cơ bắp mình nhão nhẹt ra thì rất là xấu, đúng không? Nên chúng ta tập thể dục là để cho săn chắc, đôi khi là có thể cân không giảm nhưng mà người thì trông sẽ săn và người sẽ gọn gàng hơn. Cái thứ hai nữa là tập thể dục là phương pháp ngăn ngừa ung thư và bệnh tật tốt nhất, tốt hơn bất kỳ một loại thuốc nào. Nên cho dù không nhiều nhưng một tuần chúng ta có thể dành ra khoảng 2 đến 3 ngày để tập thể dục, duy trì sức khỏe, đảm bảo sự bền vững của cơ thể. Nếu mà các bạn có những mẹo hay ho nào về chuyện giảm cân hiệu quả nhưng mà an toàn thì nhớ comment phía dưới cho Emmy và những bạn khác cùng biết nhé. Và hy vọng là gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo cũng dễ thương, hiệu quả và thú vị như video clip này chẳng hạn. Bye bye!